Hôm nay thời tiết rất đẹp, không quá nóng, cũng không quá lạnh. Hôm nay mình đi chơi công viên. Khi thời tiết đẹp, mình rất thích đi dạo ở công viên một mình. Đây là nơi mình thích nhất. Trong công viên có nhiều người đi bộ, có người vừa đàn vừa hát, có người nói chuyện cùng bạn bè, có người nằm đọc sách, có người tập nhảy. Mình ngồi trên ghế đá, mình không làm gì cả, mình không suy nghĩ gì cả, mình cũng không đợi ai cả. Mình thích ngắm mọi người trong công viên, nghe mọi người nói chuyện. Có một đứa bé đang khóc. Bố đứa trẻ nói, không sao, đừng khóc nữa, bố ở đây rồi. Có những cô gái đang nói chuyện, họ nói cười vui vẻ, họ còn chụp ảnh nữa. Có một cặp đôi yêu nhau. Người đàn ông nhìn cô gái nói, anh yêu em. Cô gái mỉm cười hạnh phúc. Cô gái ôm người đàn ông nói, em cũng vậy. Có một cậu bé 10 tuổi, cậu bé đang giúp đỡ một ông lão. Ông nói với cậu bé, cảm ơn cháu nhé. Đây là một ngày bình thường như bao ngày khác, nhưng mình cảm thấy vô cùng bình an và hạnh phúc. Ngày hôm nay của bạn thế nào? Bây giờ bạn đang ở đâu? Bạn đang làm gì? Bạn đang nghĩ đến ai? Mình hy vọng dù bạn ở đâu và làm gì, bạn sẽ luôn cảm thấy vui vẻ và hạnh phúc.